Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô Giang sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay chúng ta sẽ làm đề tham khảo số 3 của cụm 2. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta bắt đầu vào bài. Câu 1, 1,5 điểm cho hàm số y bằng trừ 1/2 x bình là P. Phần A là vẽ đồ thị P của hàm số trên. Phần B là tìm những điểm A thuộc P sao cho tung độ bằng âm 1/2. Ta đi vào câu A. Ở câu A là vẽ đồ thị P của hàm số trên là y bằng trừ 1/2 x bình. Với câu A cô đã hướng dẫn rất kỹ ở cái câu 1 của đề 2 của cụm 1. Thì đề nghị các em xem kiểm tra ở bên đó. Bây giờ chúng ta đi sang phần B là tìm những điểm A thuộc P sao cho tung độ của nó bằng trừ 1/2. Đề bài cho tung độ của điểm A bằng âm 1/2. Chúng ta viết tắt là y của A bằng trừ 1/2. Như vậy ta thay y bằng IA bằng trừ 1/2 vào cái hàm số y bằng trừ 1/2 x bình. Như vậy ta được là thay vì IA ta ghi là trừ 1/2 bằng hàm số bên kia bằng trừ 1/2 x bình. Nhìn hai vế thì ta thấy ngay là chia cả hai vế trừ 1/2 thì ta được x bình bằng 1. X bình bằng 1 thì xảy ra hai trường hợp, hoặc là x bằng 1 hoặc là x bằng âm 1. Như vậy lúc này chúng ta tìm được hai giá trị của x thỏa cái điều kiện đề bài cho. Vậy là có hai cái điểm có hoành độ đối nhau còn tung độ bằng nhau thuộc đồ thị hàm số P. Như vậy chúng ta đặt tên điểm. Điểm thứ nhất là điểm A1 có tọa độ 1 trừ 1/2. Và điểm thứ hai ta gọi là A2 có tọa độ là trừ 1 trừ 1/2. Ta sang câu 2, 1 điểm. Cho phương trình 3x bình trừ 2x trừ 5 bằng 0. Câu hỏi A. Chứng tỏ phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu hỏi B. Không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức M bằng x1 thừa số với x1 trừ 1 cộng với x2 thừa số với x2 trừ 1. Ta đi giải. Phần A là phương trình 3x bình trừ 2x trừ 5 bằng 0. Nó có hệ số A bằng 3, hệ số B bằng âm 2, hệ số C bằng âm 5. Vì A bằng 3 lớn hơn 0 và C bằng âm 5 nhỏ hơn 0, cho nên tích A nhân C bằng 3 nhân âm 5. Hai tử số trái dấu cho nên là tích nhỏ hơn 0. Từ đó ta suy ra delta phải lớn hơn 0. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Như vậy phương trình đã cho luôn có hai nghiệm phân biệt x1 và x2. Bây giờ chúng ta sang câu B là không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức M. Để tính được giá trị của biểu thức M thì chúng ta sẽ vận dụng định lý VS cho phương trình bậc 2. Cái phương trình 3x bình trừ 2x trừ 5 bằng 0 luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Nên theo định lý VS thì ta có x1 cộng x2 bằng trừ b trên a. Ta thay số vào. Trừ b tức là trừ của trừ 2 trên a bằng 3. Vậy kết quả bằng 2/3. Đây ta gọi là điều số 1. Điều số 2 là tích x1, x2 thì bằng c trên a. C là trừ 5, a là 3. Như vậy bằng trừ 5/3. Đây ta gọi là điều 2. Bây giờ chúng ta sẽ đi biến đổi biểu thức M để sử dụng được x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Ta có M bằng x1 thừa số với x1 trừ 1 cộng với x2 thừa số với x2 trừ 1. Chúng ta thực hiện nhân đơn thức với đa thức thì được x1 bình trừ x1 cộng x2 bình trừ x2. Ta tách x1 bình cộng x2 bình lại liền nhau, còn trừ x1 trừ x2 xếp lại đằng sau. Mục tiêu là chúng ta để biến đổi cái biểu thức đã cho trở về x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Do đó x1 bình cộng x2 bình chúng ta thực hiện thêm bớt. Thêm 2x1 x2 thì lại bớt đi 2x1 x2. Rồi trừ x1 trừ x2.
chúng ta đưa vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ thì bằng trừ mở ngoặc x1 cộng với x2. Ở trong cái ngoặc thứ nhất thì x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình nó chính là x1 cộng x2 tất cả bình. Còn trừ tiếp đi 2x1 x2 và trừ đi x1 cộng x2. Lúc này biểu thức M chúng ta đã biến đổi đưa về dạng tổng và tích các nghiệm của phương trình bậc 2. Do đó lúc này chúng ta chỉ cần thay số của điều 1, điều 2 và điều 3. Như vậy từ 1, 2 và 3 thì ta suy ra biểu thức M bằng x1 cộng x2 ta thay là 2/3 rồi tất cả bình phương. Trừ 2x1 x2 tức là trừ 2 nhân với trừ 5/3. Rồi trừ đi cái tổng x1 cộng x2 tức là trừ đi 2/3. 2/3 bình là 4/9. Trừ 2 nhân với trừ 5/3 thì bằng cộng 10/3. Cuối cùng là trừ 2/3. Ta thực hiện quy đồng. 3 phân số có mẫu chung là 9. Như vậy trên tử là 4 cộng với 9 chia 3 được 3 nhân với 10 là 30. Còn 9 chia 3 được thừa số phụ là 3 nhân 2 thì kết quả là 6. Như vậy tử nó là 4 cộng với 30 trừ đi 6. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 28/9. Do đó chúng ta kết luận là vậy. M bằng 28/9. Ta sang câu 3, 1,5 điểm. Một hộp kín chứa 5 loại thẻ có ghi tên lần lượt là 5 từ thành, phố, Hồ, Chí, Minh với số lượng tương ứng theo biểu đồ bên dưới. Sau khi trộn đều tất cả các thẻ thì một học sinh rút ngẫu nhiên một tấm thẻ trong hộp đó. Câu hỏi A là trong hộp có bao nhiêu thẻ loại tên ngắn? Tên thẻ chứa không quá 3 chữ cái. Câu hỏi B là tính xác suất của biến cố A. Học sinh rút được loại thẻ không phải tên ngắn. Như vậy để giải bài toán này ta dựa vào biểu đồ thì ta có là cái số thẻ có tên từ thành là 5, từ phố là 4, từ Hồ là 7, từ Chí là 2 và từ Minh là 5. Như vậy dựa vào biểu đồ thì chúng ta tìm được cái số thẻ như vậy. Tiếp theo chúng ta tính đến số chữ cái trong mỗi cái chữ. Thì chữ thành có 5 chữ cái, chữ phố có 3 chữ cái, chữ Hồ có 2 chữ cái, chữ Chí có 3 chữ cái và chữ Minh thì có 4 chữ cái. Câu hỏi A là trong hộp có bao nhiêu thẻ loại tên ngắn? Trước tiên ta vào tính tổng số thẻ trong hộp là n omega thì bằng 5 cộng 4 cộng 7 cộng 2 cộng với 5. Tổng cộng là 23 thẻ. Số thẻ có chữ cái tên ngắn đó là các từ phố, Hồ, Chí thì cái số chữ cái của nó là 323, nó luôn nhỏ hơn hoặc bằng 3. Như vậy ta đi tính tổng số thẻ loại tên ngắn, tức là nó không có quá 3 chữ cái. Thì dựa vào bảng chúng ta vừa tính toán được thì từ phố, Hồ, Chí nó có số chữ cái nó nhỏ hơn hoặc bằng 3. Còn từ thành và từ Minh thì cái số chữ cái của nó lớn hơn 3. Do đó chúng ta tính được tổng số loại tên ngắn. Đó là từ phố có 4, từ Hồ có 7 và từ Chí có 2. Như vậy 4 cộng 7 cộng 2 bằng 13 thẻ. Ta sang câu B là ta tính xác suất của biến cố A. Thì biến cố A là học sinh rút được số thẻ không phải là tên ngắn. Những thẻ không phải tên ngắn đó là những thẻ mang từ thành và từ Minh. Như vậy tập hợp A bao gồm tập hợp các cái số thẻ mang từ thành và từ Minh. Từ đây chúng ta tính ra số phân tử của tập hợp A. Tức là n của A thì số thẻ mang cái chữ cái thành là 5 và mang chữ cái Minh cũng là 5. Do đó n của A thì bằng 5 cộng 5 bằng 10. Từ đây chúng ta tính được xác suất của biến cố A. Đó là P của A thì bằng n của A trên n omega. N của A thì chúng ta vừa tính bằng 10. N của omega thì là 23. Như vậy kết quả bằng 10/23. Ta sang câu 4, 1 điểm.
Một khu đất hình chữ nhật có chiều rộng 35 m được chia ra làm 2 khu vườn nhỏ để trồng rau. Xung quanh 2 khu vườn rau, người ta làm lối đi. Lối đi giữa 2 vườn rau rộng 1,5 m và các lối đi vườn rau còn lại rộng 0,5 m. Khu vườn rau thứ hai có chiều dài ít hơn khu vườn rau thứ nhất là 15 m. Gọi x m là chiều dài của khu vườn rau thứ nhất. Câu hỏi A. Viết biểu thức biểu diễn theo x tổng diện tích trồng rau của cả 2 khu vườn. Câu B. Tìm diện tích 2 khu trồng rau. Biết rằng diện tích khu đất lớn hơn diện tích đất trồng rau là 162,5 m². Ta đi giải bài toán này. Câu A. Thì đề bài cho x m là chiều dài của khu vườn rau thứ nhất. Điều kiện là x phải lớn hơn 15. Bởi vì đề bài cho khu vườn rau thứ hai có chiều dài ít hơn khu vườn rau thứ nhất là 15 m. Từ đây ta suy ra chiều dài khu vườn rau thứ hai là x trừ 15 m. Như vậy là nhìn vào biểu thức, chiều dài của vườn rau thứ hai là x trừ 15 m, cho nên cái điều kiện x phải lớn hơn 15. Chiều rộng của cả 2 khu vườn là 35 trừ đi 2 lối đi hai bên là 2 nhân 0,5, kết quả bằng 34 m. Tổng diện tích của 2 vườn trồng rau là, chúng ta coi là S thì bằng S1 cộng với S2. Mảnh S1 thì diện tích của nó là 34 nhân với x. Và mảnh S2 thì diện tích của nó là 34 nhân với x trừ 15. Chúng ta thực hiện phép tính thì bằng 34x cộng với 34x trừ đi 34 mà nhân với 15 thì nó ra 510. Như vậy chúng ta trừ đi 510. Rút gọn biểu thức, 34x cộng 34x là 68x trừ đi 510. Vậy tổng diện tích trồng rau của 2 khu vườn là, công thức S bằng 68 nhân x trừ đi 510, đơn vị là m². Ta sang phần B là tìm diện tích tổng 2 khu trồng rau. Biết rằng diện tích khu đất lớn hơn diện tích trồng rau là 162,5 m². Vì ta biết diện tích khu đất lớn hơn diện tích trồng rau là 162,5 m² cho nên đầu tiên chúng ta sẽ đi tính chiều dài của cả khu đất lớn. Ta thấy khu đất lớn thì hai đầu bên trái và bên phải là hai cái lối đi nhỏ 0,5 m. Rồi đến cái miếng đất có chiều dài là x mét. Rồi lối đi 1,5 và chiều dài miếng đất nhỏ là x trừ 15. Do đó chúng ta thực hiện phép toán như sau. Rồi ta lấy 2 nhân 0,5 cộng với x cộng với 1,5 rồi cộng với x trừ 15. Thực hiện phép tính thì ta được kết quả là 2x trừ 12,5, đơn vị là mét. Sau khi tính được chiều dài cả khu đất lớn thì chúng ta sẽ tính diện tích khu đất lớn. Khu đất lớn là một hình chữ nhật, do đó diện tích của cả khu đất lớn chúng ta sẽ lấy chiều dài nhân với chiều rộng. Vậy bằng chiều rộng là 35 m nhân với chiều dài là 2x trừ 12,5. Ta thực hiện phép tính thì được kết quả là 70x trừ đi 437,5, đơn vị là m². Vì diện tích khu đất lớn hơn diện tích trồng rau là 162,5 m², nên ta có phương trình. Vì diện tích khu đất lớn là 70x trừ đi 437,5. Còn diện tích trồng rau là 68x trừ 510. Do đó chúng ta tìm hiệu của hai cái diện tích này nó ra 162,5. Nên phương trình sẽ là 70x trừ đi 437,5 trừ đi 68x trừ 510 thì bằng 162,5. Ta thực hiện giải phương trình này. Bước 1 là chúng ta thực hiện bỏ dấu ngoặc. Như vậy được 70x trừ đi 437,5. Ngoặc thứ hai đằng trước ngoặc là dấu trừ. Như vậy phải thực hiện đổi dấu các số hạng ở trong ngoặc. Phải thành trừ 68x cộng 510 thì bằng 162,5. Thực hiện thu gọn, 70x trừ 68x thì còn 2x. Còn lại chúng ta thực hiện chuyển vế và thu gọn thì được kết quả là 90. Do đó x bằng 90/2, tức là bằng 45. X bằng 45 thì thỏa điều kiện đề bài x lớn hơn 15 cho nên ta chọn.
Vì đề bài yêu cầu chúng ta tìm diện tích của hai khu trồng rau thì công thức của nó là S bằng 68x trừ 510. Và đến lúc này chúng ta thay x bằng 45 vào thì chúng ta sẽ tính được diện tích cần tìm. Vậy tổng diện tích hai khu vườn nhỏ trồng rau là S bằng 68 nhân với x, tức là nhân với 45. Vậy S bằng 68 nhân x là 68 nhân 45 rồi trừ đi 510. 68 nhân 45 thì bằng 3060 rồi trừ đi 510. Bằng 3060 trừ đi 510. Kết quả bằng 2550, đơn vị là mét vuông. Như vậy đến đây chúng ta trả lời xong câu B của bài 4. Ta sang câu 5, 1 điểm. Một bồn nước hình trụ có đường kính đáy là 1,4 m và cao 3,25 m. Người ta đổ nước vào trong bồn sao cho chiều cao của nước bằng đúng một nửa chiều cao của bồn, và tiếp tục đặt vào bồn một phao nước có dạng hình cầu bằng kim loại không thấm nước, có bán kính 30 cm và chìm hoàn toàn trong nước. Câu hỏi A. Tính thể tích nước có trong bồn, kết quả làm tròn đến hàng phần 10. Câu hỏi B. Sau đó người ta tiếp tục bơm thêm nước vào bồn bằng một cái vòi có công suất chảy là 0,0024 mét khối cho mỗi giây. Hỏi sau bao nhiêu phút thì bồn đầy nước. Biết công thức tính thể tích hình trụ là V bằng pi r bình nhân H. Công thức tính thể tích hình cầu là V bằng 4/3 pi r mũ 3. Kết quả làm tròn đến hàng đơn vị. Bây giờ ta đi giải bài toán này như sau. Trước tiên ta thấy trong đề bài đơn vị độ dài không thống nhất, do đó chúng ta phải đổi ra cùng một đơn vị. Thì đây có 30 cm, ta đổi về 0,3 m. Sau đó chúng ta thực hiện giải bài toán. Đầu tiên ta tính thể tích phần hình trụ chứa nước và phao là, ta ký hiệu nó là V1 thì bằng pi r bình nhân H. Ta thay số bằng pi nhân với 1,4/2 bình phương, bởi vì cái đường kính của nó là 1,4, vậy bán kính là 1,4/2 rồi bình phương lên, nhân với H. H là 3,25/2, bởi vì đây là một nửa cái hình trụ. Ta thực hiện phép tính thì bằng pi nhân với 1,4/2 được 0,7 rồi bình phương lên bằng 0,49. 3,25/2 thì bằng 1,625. Thực hiện phép tính thì ta được kết quả là 0,79625 pi, đơn vị là mét khối. Tiếp theo ta tính thể tích của phao là cái V3, nó là một hình cầu. Công thức tính thể tích hình cầu là V bằng 4/3 pi r mũ 3. Chúng ta thay số bằng 4/3 nhân pi. R lúc nãy ta đổi ra 0,3, đơn vị là mét. Như vậy là thay số thì được là 0,3 mũ 3. Thực hiện phép tính thì ta được kết quả là 0,036 pi, đơn vị là mét khối. Sau khi tính được thể tích hình trụ chứa nước và phao, rồi tính được thể tích của phao, thì chúng ta sẽ tính được thể tích của nước có trong bồn. Ta ghi là V nước thì bằng, đó là V1 trừ đi V3. Ta thay số vào. V1 là 0,79625 pi, trừ đi V3 là 0,036 pi. Thực hiện phép tính thì ta được kết quả là 0,76025 pi. Vì đề bài yêu cầu làm tròn kết quả đến hàng phần 10, cho nên xấp xỉ bằng 2,4. Đơn vị là mét khối. Ta sang câu B là tính thời gian để bồn đầy nước. Đầu tiên chúng ta đi tính thể tích bồn còn trống. Công thức là V2 bằng pi r bình nhân H. Đây là công thức tính thể tích hình trụ. Để bằng pi nhân với bán kính là 1,4/2 rồi đâm bình phương nhân với H là 3,25/2. Như vậy bằng 0,79625 pi mét khối và chính bằng V1. Tiếp theo chúng ta tính thời gian bơm thêm nước vào bồn để đầy bồn là, ta biết công suất chảy là 0,0024 mét khối. Như vậy từ đây chúng ta tính thời gian là thể tích V2 chia cho công suất 0,0024.
thay số vào và tính. V2 thì mình vừa tính bằng 0,79625 pi chia cho 0,0024. Thực hiện phép tính thì ta được kết quả là xấp xỉ bằng 1042,29. Đơn vị là giây. Nhưng đề bài hỏi là số phút, do đó chúng ta phải thực hiện đổi giây về phút. Ta biết 1 phút là 60 giây, do đó ta đổi thành 1042,29 chia cho 60, đơn vị là phút. Thực hiện phép tính thì được kết quả xấp xỉ bằng 17,37 phút. Do đề bài yêu cầu kết quả phải làm tròn đến hàng đơn vị, do đó chúng ta làm tròn là xấp xỉ bằng 17 phút. Là kết quả của phần B trong bài toán này. Vậy để trả lời câu B thì chúng ta trả lời là vậy khoảng 17 phút thì bồn đầy nước. Ta sang câu 6, 1 điểm. Anh Bình là công nhân của khu chế xuất công nghiệp. Trong tháng 5 vừa qua, quản lý lao động phân xưởng kiểm tra quẹt thẻ cho anh Bình đã làm tổng cộng là 212 giờ. Trong đó có giờ làm theo định mức quy định và giờ làm thêm ngoài giờ. Trong định mức, mỗi giờ anh Bình được trả công 38.000 đồng. Với mỗi giờ làm thêm được trả 150% của tiền công làm 1 giờ trong định mức. Như vậy, trong tháng 5, anh Bình được lãnh tổng cộng số tiền là 8.436.000 đồng. Tính xem anh Bình đã làm thêm bao nhiêu giờ ngoài định mức trong tháng 5. Chúng ta sẽ đi giải bài toán này bằng 2 cách. Cách 1 là đặt phương trình một ẩn và cách 2 là đặt hệ phương trình. Thì để giải bài toán này chúng ta biết tổng số tiền thì bằng giá 1 giờ nhân với số giờ làm. Chúng ta lập bảng phân tích. Thì ở cột thứ 2, dòng trên cùng chúng ta ghi giá 1 giờ, tiền tính bằng đồng. Cột thứ 3 là số giờ làm. Cột thứ 4 là tổng số tiền. Ở hàng thứ 2, cột đầu là làm theo định mức. Dòng tiếp theo là dòng làm thêm. Và cuối cùng là tổng số. Đề bài cho chúng ta biết là giá 1 giờ theo định mức là 38.000 và làm thêm là được 150% của 38.000. Vì đề bài hỏi số giờ làm thêm cho nên ta gọi số đó là x. Điều kiện là x thuộc tập hợp n sao. Thế thì số giờ định mức phải làm là 212 trừ đi x. Vậy tổng số tiền làm theo định mức là ta lấy 38.000 nhân với số giờ là 212 trừ x. Và tổng số tiền làm thêm là 150% của 38.000 nhân với x. Tổng số tiền mà anh Bình thu được là 8.436.000 đồng. Từ đây ta có phương trình về tổng số tiền. Ta vào ghi lời giải của cách 1. Ta gọi số giờ làm thêm ngoài định mức của anh Bình là x giờ. Điều kiện là x thuộc tập hợp n sao và x nhỏ hơn 212. Thì số giờ làm theo định mức là 212 trừ đi x giờ. Từ đó ta suy ra số tiền làm theo định mức là 38.000 nhân với 212 trừ x, đơn vị là đồng. Số tiền làm thêm là 150% của 38.000 nhân với x, đơn vị cũng là đồng. Tổng số tiền được lãnh là 8.436.000 đồng. Ta có phương trình là 38.000 nhân với 212 trừ đi x cộng với 150% của 38.000 nhân với x bằng 8.436.000. Ta thực hiện phép toán. 38.000 nhân với 212 thì bằng 8.056.000. Rồi trừ đi 38.000x. 150% nhân 38.000x thì bằng 57.000x. Vế phải là bằng 8.436.000. Lúc này chúng ta nhận thấy
cả hai vế đều có số tương đối lớn thì chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho 1000 để con số nó gọn đi. Thì ta được là 8056 trừ đi 38x cộng với 57x thì bằng 8436. Thực hiện thu gọn thì 57x trừ đi 38x còn lại là 19x. Chuyển vế 8056 sang vế phải thì ta được 8436 trừ 8056 bằng 380. Như vậy x sẽ bằng 380 chia cho 19 thì kết quả là 20. X bằng 20 thì thỏa điều kiện là thuộc tập hợp n sao và nhỏ hơn 212. Ta trả lời. Vậy anh Bình đã làm thêm 20 giờ ngoài định mức trong tháng 5. Tiếp theo là ta sang cách thứ hai. Ta giải bài toán này bằng cách lập hệ phương trình. Ta điền vào bảng các cột tương tự như ở bên trên. Giá 1 giờ vẫn là 38.000. Và làm thêm thì giá 1 giờ là 150% của 38.000. Nhưng lúc này khi đặt ẩn thì chúng ta sẽ đặt 2 ẩn. Ta gọi số giờ làm theo định mức là x và làm thêm là y. Thì tổng của nó là 212. Như vậy cái phương trình 1 chính là x cộng y bằng 212. Sau đó chúng ta tính tổng số tiền cũng tương tự như bên trên. Là theo định mức là 38.000x và làm thêm là 150% của 38.000 rồi nhân với y. Thì tổng số tiền sẽ là 8.436.000. Ta gọi số giờ làm theo định mức và làm thêm theo thứ tự lần lượt là x và y. Đơn vị là giờ. Điều kiện là x, y thuộc tập hợp n sao. Tổng cộng số giờ làm là 212 giờ. Nên ta có phương trình là x cộng y bằng 212. Đây là phương trình 1. Phương trình 2 là phương trình về số tiền. Thì tổng số tiền được lãnh là 8.436.000 đồng. Nên ta có phương trình là 38.000x cộng 150% của 38.000 y thì bằng 8.436.000. Cả hai vế của phương trình này đều chia hết cho 1.000 cho nên chúng ta thực hiện rút gọn. Chia cả hai vế cho 1.000 thì được 38x cộng 57y bằng 8.436. Đây là phương trình thứ hai. Như vậy từ 1 và 2 ta có hệ phương trình. Phương trình 1 là x cộng y bằng 212. Và phương trình 2 là 38x cộng 57y bằng 8.436. Ta sẽ giải hệ phương trình này bằng phương pháp cộng đại số. Phương trình 1 ta nhân với 38. Như vậy 38x cộng 38y thì bằng 212 nhân 38 là 8.056. Phương trình 2 là 38x cộng 57y bằng 8.436. Chúng ta thực hiện giải hệ phương trình này bằng cách tính y trước. Bởi vì y là số giờ làm thêm mà chúng ta cần phải tìm. Như vậy ta lấy phương trình 2 trừ đi phương trình 1 vế với vế thì ta thấy 57y trừ 38y còn 19y. Và 8.436 trừ 8.056 thì kết quả bằng 380. Còn phương trình 2 vẫn là x cộng y bằng 212. Từ đây ta suy ra y bằng 380 phần 19 thì bằng 20. Thì chọn. Còn x cộng y bằng 212. Thì chúng ta không cần giải tiếp x nữa bởi vì đề bài chỉ yêu cầu là tính xem anh Bình làm thêm bao nhiêu giờ ngoài định mức thôi. Tức là chúng ta đi tìm y. Được rồi, đến đây chúng ta có thể trả lời. Vậy anh Bình làm thêm 20 giờ ngoài định mức trong tháng 5. Chúng ta sang câu 7, 3 điểm. Cho tam giác ABC có 3 góc nhọn. Trong đó AB nhỏ hơn AC, nội tiếp đường tròn tâm O bán kính R. Hai đường cao ADBE của tam giác ABC cắt nhau tại H. Gọi M, N lần lượt là giao điểm của đường tròn O với các tia BE, AD. Trong đó M khác B và N khác A. Câu hỏi A.
Chứng minh tứ giác ABDE nội tiếp đường tròn và xác định tâm Y của đường tròn này. Từ đó suy ra DE song song với MN. Câu hỏi B. Kẻ đường kính CK của đường tròn O. Chứng minh tứ giác AKBH là hình bình hành và suy ra 3 điểm HIK thẳng hàng. Câu hỏi C. Trong trường hợp góc BCA bằng 60 độ, chứng minh DE bằng 1/2 AB và tính diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung nhỏ DE và dây cung DE của đường tròn Y theo R. Chúng ta đi vào chứng minh câu A là tứ giác ABDE nội tiếp đường tròn Y, xác định điểm Y và chứng minh DE song song MN. Thì từ hình vẽ thì ta thấy ADBE là hai đường cao của tam giác ABC. Do giả thiết cho nên ta suy ra được AD vuông góc BC tại D và BE vuông góc với AC tại điểm E. Như vậy AD và BE là hai đường cao thì xuất hiện hai cái tam giác vuông có chung cạnh huyền. Đó là tam giác DAB và tam giác EAB, là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền là AB. Một tam giác vuông thì nội tiếp đường tròn, đường kính là cạnh huyền. Do đó các đỉnh của hai tam giác này đều nằm trên một đường tròn, đường kính là cạnh huyền AB. Như vậy lúc này 4 đỉnh ABDE cùng thuộc một đường tròn. Do đó ta gọi các điểm ABDE thuộc đường tròn tâm là Y, bán kính là AB/2. Từ đó ta suy ra tứ giác ABDE nội tiếp đường tròn Y. Cái góc ADB bằng 90 độ do tam giác DAB vuông tại D, cho nên tâm Y là trung điểm của AB, chính là trung điểm của cạnh huyền của tam giác vuông. Ta vẽ đường tròn Y. Bây giờ ta đi chứng minh DE song song với MN. Muốn chứng minh DE song song với MN thì chúng ta đi chứng minh hai góc ở vị trí đồng vị bằng nhau. Đó chính là góc BED và góc BMN. Muốn chứng minh hai góc bằng nhau, chúng ta chứng minh rằng hai góc này cùng bằng một góc thứ ba. Tức là góc BED thì bằng góc BAD. Vậy góc BAD chính là góc trung gian. Hai góc này bằng nhau vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BD của đường tròn Y. Tiếp theo ta đi chứng minh góc BAD bằng góc BMN. Ta có góc BAD và góc BMN là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BN của đường tròn O. Như vậy từ đây ta đi ghi lời chứng minh như sau. Ta có góc BED bằng góc BAD. Lý do là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BD của đường tròn Y. Còn góc BMN thì cũng bằng góc BAD. Lý do là hai góc nội tiếp cùng chắn cung BN của đường tròn O. Như vậy hai góc này cùng bằng một góc thứ ba, cho nên chúng bằng nhau theo tính chất bắc cầu. Như vậy từ đó ta suy ra góc BED bằng góc BMN, mà góc BED và góc BMN là hai góc ở vị trí đồng vị đối với hai đường thẳng DE và MN. Do đó chúng ta có thể kết luận được là vậy DE song song với MN. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu B là kẻ đường kính CK của đường tròn O. Chứng minh tứ giác AKBH là hình bình hành và suy ra 3 điểm HIK thẳng hàng. Đầu tiên ta đi tìm cách chứng minh tứ giác AKBH là hình bình hành. Ta dựa vào dấu hiệu nhận biết các cạnh đối song song. Tức là ta chứng minh AK song song với BH và AH thì song song với KB. Muốn chứng minh AH song song với KB thì ta chứng minh rằng hai đường thẳng này cùng vuông góc với đường thứ ba là BC. Tức là KB vuông góc với BC và AH cũng vuông góc với BC. Muốn chứng minh AH vuông góc BC thì ta chứng minh rằng AD vuông góc với BC và H thì thuộc AD. Thì AD vuông góc BC bởi vì AD là đường cao của tam giác ABC.
Còn muốn chứng minh KB vuông góc BC thì ta cần có góc KBC bằng 90 độ. Mà góc KBC bằng 90 độ là do góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là KC. Cũng tương tự như vậy, ta đi chứng minh AK song song với BH. Như vậy để chứng minh AK song song BH thì ta chứng minh rằng BH vuông góc với AC và AK cũng vuông góc với AC. AK vuông góc với AC bởi vì góc KAC bằng 90 độ. Do nó cũng là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là CK. Còn BH vuông góc với AC bởi vì BE là đường cao thì nó vuông góc với AC và H thì thuộc BE. Ta sẽ viết gộp những các ý tương tự trong bài. Như vậy ta có góc KAC bằng góc KBC bằng 90 độ. Vì lý do đây là các cái góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là KC. Do đó ta suy ra AK vuông góc với AC và KB vuông góc với BC. AK vuông góc với AC ta gọi là điều 1, KB vuông góc với BC ta gọi là điều 2. Ta lại có AD và BE là hai đường cao của tam giác ABC. Và AD thì cắt BE tại điểm H. Nên BH vuông góc với AC. Và AH thì vuông góc với BC. BH vuông góc AC là điều 3 và AH vuông góc BC là điều 4. Thì ta biết rằng hai đường thẳng phân biệt cùng vuông góc với đường thứ ba thì chúng song song với nhau. Từ 1 và 3 thì suy ra AK song song BH bởi vì nó cùng vuông góc với AC. Từ 2 và 4 thì ta suy ra AH song song với KB bởi vì cùng vuông góc với BC. Như vậy qua hai điều này thì ta thấy tứ giác AKBH có các cạnh đối song song. Vậy kết luận AKBH là hình bình hành. Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái kết quả AKBH là hình bình hành để chứng minh 3 điểm HIK thẳng hàng. Như vậy ta thêm điều kiện Y là trung điểm của AB, tức là nó là đường chéo của hình bình hành. Nên suy ra Y cũng là trung điểm của đường chéo thứ hai, tức là đường chéo KH. Y là trung điểm của KH thì suy ra 3 điểm HIK thẳng hàng. Chúng ta tiếp tục ghi nốt cái phần chứng minh 3 điểm thẳng hàng. Ta ghi mà Y là trung điểm của đường chéo AB. Do chúng ta chứng minh ở câu A là Y là tâm đường tròn thì nó là trung điểm của AB. Nên ta suy ra Y là trung điểm của đường chéo KH. Vậy ta có thể kết luận là 3 điểm HIK thẳng hàng. Đây là điều phải chứng minh của câu B. Ta sang câu C. Trong trường hợp góc BCA bằng 60 độ, chứng minh DE bằng 1/2 AB và tính diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung nhỏ DE và dây cung DE của đường tròn Y theo bán kính R. Ta đi vào phân tích. Để chứng minh DE bằng 1/2 AB thì chúng ta lập tỷ số DE trên AB bằng 1/2. Muốn chứng minh DE trên AB bằng 1/2 thì chúng ta thông qua một cái tỷ số trung gian. Đó là chứng minh DE trên AB bằng CD trên CA và chứng minh CD trên CA bằng 1/2. Để chứng minh CD trên CA bằng 1/2 thì ta đưa vào cái tam giác vuông DAC. Tỷ số CD trên CA thì bằng cốt của góc 60 độ. Mà cốt góc 60 độ thì bằng 1/2. Vì ta có cái tam giác ADC vuông tại D. Và cốt của góc DCA chính bằng CD trên CA. Góc DCA thì là 60 độ. Bởi vì góc DCA chính là góc BCA ra điểm D thuộc cạnh BC. Ta sang cái ý thứ hai là chứng minh DE trên AB bằng CD trên CA. Thì lúc này chúng ta chứng minh cái tam giác CDE đồng dạng với tam giác CAB.
Muốn chứng minh hai tam giác này đồng dạng thì ta chứng minh góc CDE bằng góc CAB. Còn góc ACB là góc chung. Như vậy hai tam giác này sẽ đồng dạng theo trường hợp góc góc. Bây giờ ta cần đi chứng minh góc CDE bằng góc CAB. Vì hai góc này cùng bù với góc thứ ba chính là góc BDE, thì ta có góc CDE cộng góc BDE bằng 180 độ do hai góc kề bù. Còn góc CAB cộng với góc BDE bằng 180 độ. Bởi vì cái tứ giác ABDE nội tiếp chúng ta đã chứng minh ở trên. Và điểm E thì thuộc vào cạnh AC. Do đó chúng ta đi vào ghi lời chứng minh DE bằng 1/2 AB như sau. Ta có tứ giác ABDE nội tiếp đường tròn Y, nên suy ra góc EAB cộng góc BDE bằng 180 độ. Vì trong tứ giác nội tiếp thì tổng hai góc đối bằng 180 độ. Hay là góc CAB cộng góc BDE bằng 180 độ. Ta gọi đây là điều 1. Và giải thích là E thuộc vào AC. Lại có góc CDE cộng góc BDE bằng 180 độ. Vì đây là hai góc kề bù. Ta gọi đây là điều số 2. Từ 1 và 2 thì suy ra góc CDE bằng góc CAB. Bởi vì đây là hai góc cùng bù với góc BDE. Ta vào xét tam giác CDE và tam giác CAB. Có góc CDE bằng góc CAB do chứng minh trên. Và góc ACB là góc chung. Nên tam giác CDE đồng dạng với tam giác CAB theo trường hợp góc góc. Nên ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Tức là suy ra DE trên AB bằng CD trên CA. Ta gọi đây là điều số 3. Cái tam giác ADC vuông tại D vì AD là đường cao của tam giác ABC. Từ đây ta suy ra cốt góc DCA bằng CD trên CA. Hay là cốt góc BCA bằng CD trên CA do điểm D thuộc vào BC. Nên CD trên CA bằng cốt của góc BCA. Mà góc BCA đề bài cho là 60 độ. Do đó bằng cốt của góc 60 độ thì nó bằng 1/2. Từ đó ta suy ra CD trên CA bằng 1/2. Đây là điều số 4. Từ hai biểu thức 3 và 4 thì ta suy ra tỷ số DE trên AB bằng 1/2. Nên suy ra DE bằng 1/2 của AB. Đây là điều phải chứng minh thứ nhất của phần C. Ta sang ý thứ hai của câu C là tính diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung nhỏ DE, dây cung DE của đường tròn Y theo bán kính R của đường tròn O. Thì diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung DE và dây DE thì nó bằng diện tích hình quạt IDE trừ đi diện tích tam giác IDE. Muốn tính diện tích hình quạt IDE, ta cần biết bán kính của đường tròn Y và số đo của cung DE của đường tròn Y. Ta thấy số đo của cung DE của đường tròn Y là 60 độ. Bởi vì chúng ta sẽ đi chứng minh được cái tam giác IDE là tam giác đều. Cái tam giác IDE đều bởi vì ID bằng IE và bằng DE. ID IE là bán kính của đường tròn Y, còn DE thì bằng nửa AB, chính là cũng bằng bán kính của đường tròn Y. Bán kính của đường tròn Y là AB trên 2, vậy lúc này chúng ta cần phải biết AB. Và muốn tính AB mà dựa vào bán kính của đường tròn O thì ta chọn cái tam giác ABP là tam giác vuông tại B để nhận AB là cạnh của nó. Do đó chúng ta vẽ cái đường kính AP của đường tròn O. Như vậy lúc này cái tam giác ABP vuông thì AB bằng AP nhân với sin góc P. Mà góc P
Và góc BCA là hai góc bằng nhau bởi vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AKB của đường tròn O. AP thì bằng 2R. Như vậy lúc này góc P bằng 60 độ bởi vì nó chính bằng góc BCA. Việc tính diện tích của cái tam giác IDE thì ta thấy tam giác IDE là tam giác đều, cho nên diện tích của nó bằng DE bình phương nhân với căn 3 trên 4. Như vậy để tính diện tích tam giác IDE ta cần biết thêm DE, mà DE thì bằng AB trên 2. AB thì chúng ta tính được ở nhánh thứ nhất. Do đó ta đi vào cái ý cuối cùng của bài này, đó là tính diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung nhỏ DE, dây cung DE của đường tròn Y theo bán kính R của đường tròn O. Đầu tiên ta vẽ thêm đường phụ, tức là vẽ đường kính AP của đường tròn O. Thế thì ta suy ra góc ABP bằng 90 độ, do đây là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là AP. Góc BPA bằng góc BCA bằng 60 độ, vì đây là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AKB của đường tròn O. Tam giác ABP vuông tại B, nên AB bằng AP nhân với sin của góc P. Chúng ta ghi đầy đủ tên, tức là bằng AP nhân với sin của góc APB. AP là 2R. Góc APB chúng ta vừa chứng minh bằng 60 độ. Như vậy bằng 2R nhân sin 60 độ, tức là bằng 2R nhân căn 3 trên 2. Rút gọn thì ta được kết quả là R căn 3. Do đó bán kính của đường tròn Y là RI bằng AB trên 2. Như vậy bằng R căn 3 trên 2. Ta có ID bằng IE bằng DE vì cùng bằng AB trên 2. Do đó tam giác IDE là tam giác đều, nên suy ra góc DIE bằng 60 độ. Từ đó ta suy ra số đo của cung DE của đường tròn Y thì bằng góc DIE và bằng 60 độ. Vậy diện tích hình quạt IDE công thức là pi R bình nhân N trên 360, trong đó R là bán kính của đường tròn Y. Vậy bằng pi nhân với R căn 3 trên 2 tất cả bình nhân với 60 trên 360. Như vậy bằng pi R bình nhân 3 nhân 60 trên 4 nhân 360. Thực hiện rút gọn thì bằng pi R bình trên 8 đơn vị diện tích. Cái tam giác IDE đều, nên suy ra diện tích tam giác IDE bằng DE bình nhân với căn 3 trên 4. DE thì là R căn 3 trên 2. Như vậy nó là R căn 3 trên 2 tất cả bình nhân căn 3 trên 4. Thực hiện tính thì được R bình nhân với 3 nhân với căn 3 trên 4 nhân 4. Kết quả là 3R bình căn 3 trên 16 đơn vị diện tích. Từ đó chúng ta sẽ tính được diện tích hình viên phân. Vậy diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung DE và dây DE của đường tròn tâm Y bằng diện tích hình quạt IDE trừ đi diện tích tam giác IDE. Vậy bằng pi R bình trên 8 trừ đi 3R bình căn 3 trên 16. Ta thực hiện quy đồng với mẫu số chung là 16. Vậy kết quả bằng 2 pi R bình trừ 3R bình căn 3 trên 16 đơn vị diện tích. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.